con lấy phải gắn vào tiếp đi, con lấy phải gắn vào tiếp đi. Cho máy ép đi, bắt dây máy. Cầm điện đó, để đi như vậy. Nó cái top. Nào muốn nhiều cái gãy không có người vào. Nó hộ mà. Không
เราเบี้ยครับ ดูเนี่ย đầu đầu nó đang này con này rồi vứt xuống rồi lật đi lật lại thì anh đổi quả này về sau thì quả kia về trước anh nhé. Bởi vì bánh này là chịu tải, bánh sau kia nó không chịu tải, mình chúc là không xong cho à quên này đổ vào xong rồi đặt lên kia cưng
tưới vào đi. Đúng không? Kìa, đổ vào. Còn tí chắc nữa. Giọt keo xuống đi. Có thể đeo thế không? Giọt lớn. Mất rồi. Đúng diện. Lại đi. Em hộ tay. Nó phải quay ra nhỉ? Đó, va nó phải quay về. Cầm lại cái xe em. Được em. Rồi lắm. Cương còn nói nữa. Nó đổ cái xe đấy xong em phải múc lên cho nó hai ba khối để nó đi đổ xuống đây là nó còn Lấy xe của tay cái vượng. Lấy cái nước một chút nữa. Nó trong rồi. Cái này thịt trong đấy. ơi.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ